Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Notion for Productivity. Đây là video thứ 2 trong series My Notion Tour. Nếu các bạn chưa xem phần 1, có thể click vào video này nhé. Hôm nay mình tiếp tục giới thiệu với các bạn 4 template trong nhóm Notes mà mình dành riêng cho việc ghi chú. Hiện nay, việc ghi chú bằng laptop, tablet hay điện thoại khá phổ biến với các bạn học sinh, sinh viên. Chắc hẳn các bạn cũng đã biết một vài ưu điểm của việc ghi chú trên các phương tiện điện tử so với phương pháp ghi chú trên giấy truyền thống. Đầu tiên là nó rất tiện lợi vì chỉ cần có mạng internet là chúng ta có thể truy cập các ghi chú của mình một cách dễ dàng. Việc đồng bộ hóa dữ liệu trên đám mây giúp chúng ta tránh đi nỗi lo dữ liệu có thể bị mất nếu một thiết bị hư hỏng. Bên cạnh đó, việc truy cập các ghi chú trên các thiết bị khác nhau cũng rất thuận tiện. Việc sắp xếp và chỉnh sửa nội dung cũng dễ dàng hơn so với các ghi chú trên giấy. Chỉ cần vài giây với công cụ tìm kiếm, chúng ta có thể truy xuất lại thông tin một cách nhanh chóng. Hiện nay có rất nhiều ứng dụng xây dựng cho việc ghi chú, vậy tại sao mình lại chọn Notion là công cụ chính? Lý do lớn nhất là Notion được xem là all-in-one workplace. Mình không chỉ sử dụng Notion cho việc ghi chú, mà còn quản lý mọi thứ trong cuộc sống. Với Notion, các ghi chú có thể liên kết với các công việc, dự án đang làm. Thứ hai, trong Notion, mình không chỉ lưu trữ nội dung văn bản mà có thể chèn hình ảnh, video, đường link hay file rất thuận tiện. Cuối cùng, mình thấy việc sắp xếp các ghi chú và truy xuất thông tin cũng rất dễ dàng trong Notion. Bây giờ mình sẽ giới thiệu kỹ hơn 4 template của mình nhé. Đầu tiên là template Mind Expansion. Mình lưu lại tất cả các thông tin mà mình đọc hay xem được trên các trang web. Bảng bên trái mình đặt tên là Flashcard. Bảng này hiển thị một thông tin mình từng xem qua và tự động cập nhật mỗi phút. Đầu bảng có tên chủ đề, thời gian tính từ ngày mình lưu, ví dụ như 7 ngày trước, ảnh cover để gợi nhớ thông tin tốt hơn, tiêu đề của trang web. Phần Highlights mình ghi chú lại những thông tin quan trọng nhất. Cuối cùng là đường link để truy cập lại trang web đó nếu muốn xem lại các thông tin chi tiết hơn. Phía bên phải là các chủ đề. Mình phân loại thông tin theo các chủ đề khác nhau. Mình mở thử chủ đề Productivity nhé. Đây là tiêu đề các trang mà mình đã lưu. Mình có thể gõ nhanh một từ khóa để tìm lại một thông tin nào đó. Đây là tổng số trang trong chủ đề này. Phía dưới là bảng hiển thị 10 trang gần đây nhất. Mình có các properties như tiêu đề, highlights, trạng thái, phân loại video hay article, v.v. Đường link, chủ đề, area hay khía cạnh cuộc sống. Mình kết nối với trang My Second Brain mà mình đã giới thiệu trong video My Notion Tour phần 1. Cuối cùng là cột thời gian mình lưu trang. Dưới trang là bảng Random Table để lưu các công thức tại bảng Flashcard. Template thứ hai là Meeting Notes, là nơi mình lưu các ghi chú trong các buổi họp hàng tuần với giáo sư hướng dẫn, cũng như để theo dõi tiến độ các công việc được giao. Đầu trang mình có các call-out để nhấn mạnh các lưu ý khi sử dụng template này. Tiếp theo là bảng Meetings Progress để theo dõi tiến độ hoàn thành công việc của mỗi buổi họp. Mình mở thử một trang nha. Ở đây mình có ngày họp, tóm tắt các công việc cần làm của mọi người, tiến độ hoàn thành và một bảng hiển thị chi tiết nội dung công việc hoặc ghi chú. Đầu tiên là cột mô tả công việc, cột task để phân loại nội dung, tình trạng, mức độ ưu tiên, người thực hiện, ngày thực hiện. Tiếp theo là một Kanban board, hiển thị tốc độ công việc của từng người. Bên cạnh tên mỗi người là phần trăm số lượng công việc đã hoàn thành. Còn trên đầu mỗi cột là số lượng công việc tương ứng cho mỗi trạng thái. Trong mỗi cột, công việc được sắp xếp theo thứ tự ưu tiên. Ví dụ công việc có chấm đỏ là mức độ ưu tiên cao nhất sẽ xếp ở trên cùng. Tiếp theo là công việc có chấm vàng và xanh lá, tương ứng cho mức độ ưu tiên trung bình và thấp. Bảng này rất dễ sử dụng. Mình chỉ cần kéo thả công việc để thay đổi trạng thái. Khi có một công việc được hoàn thành, phần trăm hoàn thành của mỗi người và meeting cũng thay đổi tương ứng. Bên cạnh đó mình có Priority View. Tương tự mình cũng có thể kéo thả công việc để thay đổi mức độ ưu tiên. Notes View là chế độ hiển thị các ghi chú trong buổi họp mà không cần hành động của ai cả. Ví dụ như các thông tin hỗ trợ, bàn luận, gợi ý hay ý tưởng. Mình mở thử một bảng nha. Như các bạn có thể thấy, trang ghi chú này được kết nối với buổi họp ngày 28 tháng 2 và 2 nhiệm vụ. Trong trang là các video từ YouTube để hỗ trợ kiến thức khi thực hiện công việc. Cuối cùng là phần Instructions,
Mình lưu lại các ảnh chụp màn hình để nếu ai đó quên cách sử dụng template này thì có thể mở ra xem lại. Template thứ ba là Personal Notes, là trang mình lưu các ghi chú cá nhân trong quá trình nghiên cứu hay làm việc. Đầu trang là một bảng inbox để mình gõ nhanh tựa đề một ghi chú nào đó. Mình sẽ làm một ví dụ. Mình có thể kết nối ghi chú này với một công việc nào đó. Nhờ vào chức năng rollup mà một số property sẽ tự động cập nhật vào đây. Sau đó, mình chọn một chủ đề thích hợp trong cột subgroup. Trạng thái có 3 lựa chọn là Pinned để ghim các ghi chú quan trọng, Active cho các ghi chú đang hoạt động và Archive cho các ghi chú không còn sử dụng nữa. Mình sẽ chọn Active. Sau khi cập nhật đầy đủ các property thì ghi chú sẽ tự động nhảy vào một trong hai cột bên dưới. Các bạn có thể thấy ghi chú mình vừa tạo ra đã nhảy vào cột Active ở đây. Sau đó mình có thể thêm các thông tin chi tiết vào đây. Mình đang để chế độ Gallery, hiển thị Card là Page Content nên mình có thể xem báo quát nội dung mà không cần mở trang ra. Trở về đầu trang, mình có một số chế độ hiển thị khác như Show All để hiển thị rút gọn tất cả các ghi chú, Work chỉ hiển thị các ghi chú liên quan đến công việc, Archived để hiển thị các ghi chú không còn hoạt động. Cuối cùng là Template Library, nơi mình lưu trữ thông tin, ghi chú và highlights từ các cuốn sách. Mình thường để chế độ xem lại Gallery với ảnh bìa của các cuốn sách. Mình chia theo 3 nhóm là đang đọc, đã đọc và muốn đọc. Mình mở thử một cuốn sách nhé. Mình thường lưu ảnh bìa và summary hay ghi chú từ Kindle vào đây. Ngoài ra mình cũng có chế độ xem theo bảng, chia theo trạng thái hoặc thể loại. Cuối cùng là bảng Show On để dễ dàng cập nhật thông tin nếu cần. Vậy là mình đã chia sẻ xong 4 template mà mình dùng để ghi chú trong Notion. Hy vọng thông qua video này, các bạn có thêm cảm hứng để tạo các template ghi chú cho riêng mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Trong phần sau, mình sẽ giới thiệu tiếp các template trong nhóm Collections. Nếu thấy thông tin bổ ích, các bạn hãy nhấn nút like, subscribe và share nhé. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.